Cô chào các bé. Các bé ơi, các bé có muốn được đi trên chuyến bay ước mơ không? Vậy máy bay ước mơ là gì? Thì các bé cùng cô theo dõi câu chuyện sau nhé. Máy bay ước mơ. Trong một vũ trụ đầy sao, có một chiếc máy bay bằng thủy tinh trong suốt, mang tên Máy bay ước mơ. Xin chào các bạn nhỏ, hãy cùng bay đến nơi mà ước mơ trở thành phu hành gia nhé. Wow, máy bay này trong suốt như pha lê. Nhìn kìa, ngoài kia có hàng ngàn ngôi sao. Các bạn muốn tớ vẽ giấc mơ nào? Hay muốn nghe tớ kể một câu chuyện vũ trụ? Trước mặt chúng ta có hai con đường đến ước mơ. Một con đường đầy sao sáng và cầu vồng. Đẹp lắm, nhưng sẽ đi rất lâu. Một con đường tối tăm với mây đen và sấm chớp. Đáng sợ, nhưng nhanh hơn. Các bạn sẽ chọn con đường nào? Tớ chọn đường cầu vồng, vì tớ muốn ngắm cảnh thật lâu. Tớ chọn đường mây đen, tớ không sợ khó khăn, tớ muốn đến nhanh hơn. Tớ nghĩ cả hai đều thú vị đó. Tuyệt vời, không có lựa chọn nào sai cả. Mỗi con đường đều dạy chúng ta một điều quý giá. Những ngôi sao kia đẹp quá, như đang nhảy múa vậy. Mình sẽ không bỏ cuộc, cù nắm tay nào. Đúng vậy, người kiên nhẫn học được sự bền bỉ, người dũng cảm học được sức mạnh để vượt khó. Cuối cùng, máy bay ước mơ đã đến học viện phi hành gia. Chúng ta đã đến rồi, ước mơ thành hiện thực rồi. Các bạn nhỏ à, không quan trọng con đường nào, quan trọng là ta giữ niềm tin và không bao giờ bỏ cuộc. Chuyến bay hôm nay kết thúc rồi, nhưng hành trình ước mơ của chúng ta vẫn còn tiếp tục. Chúng ta sẽ luôn tin vào ước mơ của mình. Máy bay ước mơ, hãy luôn tin vào ước mơ của mình.